Già La của bạn vẫn đang cạo gió sao? Là vị tướng sát thương cao dễ chơi nhất mùa này. Cách build Già La thực sự rất quan trọng. Video này sẽ mớm tận miệng, giúp Già La của bạn từ số 0 đến trước tiên hãy xem qua sơ đồ hướng dẫn của Già La. Sơ đồ chia làm phần kỹ năng và phần trang bị. Anh em có thể chụp màn hình lại để lưu. Hãy bắt đầu từ phần giới thiệu kỹ năng của Già La. Đầu tiên, chiêu một tức chiêu quận. Mặc định sẽ biến đòn đánh thường của bạn thành hình thái cung ngắn. Hình thái cung ngắn sẽ trông như thế này. Còn khi bạn ấn quận để chuyển đổi vũ khí, sẽ là hình thái trường cung. Ở hình thái cung ngắn, mỗi 3 giây sẽ hồi một mũi tên cho trường cung. Chúng ta gọi nó là độ linh tiễn. Sang hình thái trường cung, mỗi đòn đánh thường sẽ tiêu hao một độ linh tiễn. Còn chiêu 2 của Già La sẽ gây sát thương 2 đoạn, kèm theo hiệu ứng đẩy lùi và hất tung, đồng thời cường hóa đòn đánh thường tiếp theo, giúp Già La nhận được 2 mũi độ linh tiễn cho chiêu 1 trường cung. Hơn nữa, đòn đánh thường này còn có thể phản đòn kỹ năng ánh sáng đỏ của Basi. Chiêu 3 của Già La là pháp trận này. Khi Già La đứng trong trận, sẽ được tăng tỷ lệ chí mạng. Lúc này nếu đang ở hình thái trường cung, sẽ được buff thêm tốc đánh, tức là bắn càng lúc càng nhanh, đồng thời cũng kèm theo hiệu ứng hất tung. Cả lúc mở và tắt đều kèm hiệu ứng hất tung. Mở khóa lưu mạch đầu tiên của Già La, nó sẽ giúp chiêu A của bạn, tức là khi bật chia tắt chiêu 3 này, đánh thường trong 3 phút sẽ kích hoạt bắn liên tu và hồi lại 2 mũi độ linh tiễn. Về tuyệt kỹ thì sẽ có một hoạt ảnh, sau đó giáng một đòn sát thương cực lớn. Thường thì, tuyệt kỹ của Già La dùng để counter chiêu đỏ của Basi, hoặc khi Basi ngã gục vỡ khiên. Phần kỹ năng đến đây là tôi sẽ làm mẫu combo khi độ linh tiễn đang có dưới 13 mũi. Đầu tiên mở luôn chiêu 3, sau đó bật chiêu 1, bắt đầu xả độ linh tiễn bằng trường cung. Bắn 3 mũi xong thì bấm chiêu 2. Đồng thời liên tục đánh thường, xả sạch số độ linh tiễn. Chú ý khúc này, khi chiêu 3 sắp hết thời gian đếm ngược, cần bấm tắt thủ công để hồi lại 2 mũi độ linh tiễn. Tiếp theo là trường hợp thứ hai, khi độ linh tiễn đang đầy, tức là có đủ 15 mũi. Đầu tiên bấm chiêu 1 vào trường cung, bắt đầu xả độ linh tiễn. Bắn 3 mũi xong, bấm tiếp chiêu 3, mở pháp trận để hồi tên. Bắn tiếp 3 mũi nữa, dùng chiêu 2 để hồi tên tiếp. Cuối cùng, khi sắp hết tên thì bấm chiêu 3, tắt pháp trận đi để hồi tên, rồi xả nốt số độ linh tiễn còn lại. Dù là trường hợp nào, anh em đều phải lưu ý là chiêu 3 này, khi tắt đi, đều có thể hồi lại độ linh tiễn. Nên nếu trước khi bạn xả hết tên mà pháp trận đã sắp hết thời gian, nhớ phải bấm tắt pháp trận này thủ công để hồi lại độ linh tiễn. Chia sẻ một mẹo combo nhỏ, chiêu 1 và 3 có thể bấm cùng lúc, nhấn đồng thời luôn, không cần chờ thao tác rời rạc, như vậy sẽ hủy được delay động tác thừa, giúp tăng tốc độ xả độ linh tiễn. Nói xong về cung ngắn chia trường cung của Già La, có một kỹ năng ẩn bắt buộc phải biết. Chỉ khi ở trạng thái cung ngắn, né phản kích mới kích hoạt bắn liên tu. Cường hóa đòn đánh thường bắn nhanh 4 mũi tên, kèm lướt đi và counter chiêu đỏ của Basi. Sau đó sẽ nhận thêm 2 mũi độ linh tiễn. Còn khi ở trường cung, né phản kích cường hóa đòn đánh thường, chỉ bắn thêm 1 mũi truy ma tiễn, kèm hiệu ứng counter chiêu đỏ, chứ không nhận được 2 mũi độ linh tiễn. Hiệu ứng hồi độ linh tiễn của chiêu 2 và 3 cũng khác nhau tùy theo hình thái cung. Ở trường cung, dùng chiêu 2 và 3 sẽ hồi 2 mũi độ linh tiễn như bình thường, nhưng nếu ở trạng thái cung ngắn, dùng chiêu 2 và 3, ngoài việc lập tức hồi 2 mũi độ linh tiễn, thì đòn đánh thường cường hóa trúng địch sẽ hồi thêm 3 mũi độ linh tiễn nữa, tức là mỗi lần dùng đòn cường hóa của chiêu 2, 3 trúng quái sẽ hồi tổng cộng 5 mũi độ linh tiễn. Thế nên chiêu 2 của chúng ta thực ra cứ hồi xong là xài luôn được. Dù sao thì chiêu 2 ở cung ngắn hồi tận 5 mũi độ linh tiễn cơ. Giờ bàn về cách chọn lưu mạch của Già La. Ở lưu mạch thứ 3, khi chúng ta đi phó bản đơn hoặc leo đại thế giới, nên chọn kiên ý bất tức để tăng điểm ghi truy ma tiễn. Vì ở đại thế giới hoặc phó bản đơn, chúng ta luôn ở trong phạm 6 quả khu vực tác hạ, nên có thể kích hoạt thiên phú khu vực tăng tỷ lệ chí mạng. Còn khi đi phó bản tổ đội hoặc leo tháp huyễn mộng, chọn vạn cung như nguyệt để tăng tỷ lệ chí mạng khi xả trường cung ở chiêu 1. Như vậy sẽ ổn định hơn. Lưu mạch tầng 10 chủ yếu chọn theo trạng thái của Basi. Nếu Basi trâu, nhiều máu, ta có thể chọn thuần tịnh chi lưu, giúp giảm 5 phút thời gian hồi chiêu của chiêu 3. Nếu Basi máu giấy, kiểu Basi bị hạ gục nhanh ấy, ta có thể chọn nhánh 2, thiên khô tất dụng. Nhánh giúp bạn tăng thêm 15% lực tấn công khi ở trong trận, từ đó dồn sát thương to hơn. Tiếp theo xem qua cách nâng cấp Già La. Đầu tiên là huyễn linh. Về phần huyễn linh, hiện tại tạm thời dùng tinh hồng thần thú để qua giai đoạn đầu. Về sau khi đã mở khóa nguyệt nhuận bạc đồ, chúng ta có thể chọn nguyệt nhuận bạc đồ
Bởi vì Nguyệt Nhuận Bạc Đồ, hiệu ứng kỹ năng của nó rất phù hợp với Già La, đều tăng sát thương đánh thường, và một cái nữa là tăng sát thương chí mạng. Đồng thời, Nguyệt Nhuận Bạc Đồ này cũng thuộc hệ Quán Lưu, cùng hệ với Già La. Mọi người cùng xem trang bị và minh văn của Già La. Về phần trang bị, chúng ta chủ yếu chọn set nộ hồn. Set nộ hồn mang lại mức tăng sức mạnh rất lớn, hơn nữa set này chủ yếu được thiết kế riêng cho Già La, đều tăng tỷ lệ chí mạng và sát thương chí mạng cho đòn đánh thường. Về phần khảm nạm, chúng ta ưu tiên chọn Ngọc Cực Quang. Nó có thể tăng lực tấn công cho đòn đánh thường của bạn. Ngọc Cực Quang này là lựa chọn hàng đầu. Sau đó, nếu bạn không còn đủ set 4 Ngọc Cực Quang, hoặc ví dụ set nộ hồn còn thiếu một cấp, chúng ta có thể dùng Ngọc Nộ Hồn để ghép cho đủ set. Về phần minh văn, vì Già La rất dễ đạt mốc full chí mạng, nên minh văn chủ yếu chọn sát thương chí mạng. Và tỷ lệ truy kích, minh văn cuồng công ta ưu tiên chọn cực tận, minh văn minh triệt ta ưu tiên chọn đoạt tụy, minh văn bất trì ta ưu tiên chọn cấm vệ. Nhân tiện nhắc luôn, mảnh vỡ minh văn này có thể phân giải mà không bị hao hụt. Tức là khi tôi phân giải một minh văn đã từng nâng cấp, đang có cấp độ, game sẽ hoàn trả 100% nguyên liệu đã dùng để nâng cấp trước đó. Cùng với 12 mảnh vỡ nguyên liệu, mặc định của minh văn cấp không như đó. Mọi người đã biết, nguồn sát thương chính của Già La là từ hình thái trường cung chiêu quận chiêu 1. Sát thương này được tính là sát thương đánh thường, nên chỉ số chính của Già La là tỷ lệ chí mạng. Vậy tôi xin giải thích thêm, tại sao Già La lại cần tỷ lệ như hiển thị trên hình. Trong bảng thống kê sát thương của Già La, sát thương và tỷ trọng của liên kích chỉ đứng sau bắn độ linh của trường cung. Sát thương của nó thể hiện ở liên kích này. Khi chúng ta dùng trường cung bắn độ linh, sẽ có xác suất gây thêm một lần sát thương tương đương, và tỷ lệ truy kích càng cao thì xác suất gây thêm một lần sát thương càng lớn. Ok, video hôm nay đến đây là kết thúc. Các bạn đã theo dõi. Nếu thấy video này hữu ích, đừng quên like, share và đăng ký nhé.